Con làm gì bố Ân? Giặt đồ. Giặt đồ cho ai? Em bớt. Em bớt hả? Em bớt đâu? Chị ba coi. Ở trong đâu? Mẹ cái gì? Trong bụng mẹ hả? Nè, qua. Mẹ con. Chưa, mẹ chưa có giặt mà. Để mẹ giặt rồi mẹ đưa cho con là con bỏ qua. Nè. Qua này qua đi. Ui. Đây nè. Cái gì? Cô kem bớt rồi, để cho cô kem bớt đi. Nè. Ngon quá. Hai việc nồi khen luôn hả con? Con làm rớt cái kia kìa, lụm lên cho mẹ ơi. Bỏ vô. Ngon ngon chưa kìa. Rồi. Chưa mà, cái đó chưa giặt, con giặt chưa? Giặt một cái nhỏ hơn, giặt cái bao tay nhỏ xíu cho em đi. Con giặt rồi hả? Con giặt mà giặt vậy hả? Giặt cái khăn thôi, lấy cái khăn cho con giặt. Lấy một đó, giặt đọc cái đó thôi. Giặt nè, giặt giống mẹ nè. Con vò đây. Cái khăn nhỏ xíu em đưa cái khăn nhỏ xíu cho con giặt. Đây hả? Nè. Đúng rồi. Đây hả? Con phải giặt đã, nè. Chưa. Anh lộn xộn quá nè. Thôi con giò giống mẹ nè. Con phải giò giống mẹ chứ. Con cười con mẹ hả? Con phải giò giống mẹ. Nó là gì đây? Cái áo của em á. Bán ra. Chưa giò mà. Giò sao giò giống mẹ kìa. Giò, dục qua nè. Rồi con giò đi. Rồi bao qua đó ngồi đi. Qua đó hả? Rồi con qua đó ngồi. Rồi con ấy bên đó đi. Con làm bên đó đi. Rồi. Bên đó chỉ nhúng thôi.